gian nan kiếm được ổ mật khi nó hàng triệu con ong, chứ không phải là này là giống như một cuộc chiến hơn. Ở ngoài là đang rất là nhiều rồi anh em nhé. Mày phải để ý nhá, con nào nó bò phát là xử luôn. Vào chưa? Chưa. Nó bay ra rồi. Ui, một con này để chuẩn bị phi vào kìa. Em ơi, flycam làm sao đây? Ong bu nhiều quá, motor nó không chạy nữa. Lại một con flycam ra đi anh em. Hơn 100 triệu con flycam. Thôi không lại được đi. Thôi không lại được. Sơ. Đẳng cấp không? Tôi nghỉ ngơi nhưng mà phải nói thực sự là tổ ong này quá dữ luôn. Em đi khai thác rất nhiều ong rồi nhưng mà em chưa thấy cái tổ nào dữ như cái tổ này. Hello anh em, xin chào buổi sáng tất cả mọi người nha. Mình đang ở bản của anh em người Mông nhỉ? Bản này bản gì em? Đấy, anh em mình chuẩn bị hành trình đi bắt ong. Anh em thì một số người phải đi trước để chuẩn bị rồi. Còn mình thì bây giờ bắt đầu mới thức dậy các bạn ạ. Nhưng mà em bé bị sao này? con gì đốt à? Con ong đốt à hay con gì đây? Con sau dị ứng. Ôi, thôi hắn bị dị ứng rồi. Thế này phải đưa nó đi bệnh viện đi. Thế thì cho một lên shop lên. YouTube lên. Để anh tí anh cho bảo cho lái xe nó chở đi xuống huyện nhá. Toàn ơi, thì em đưa thằng cu này xuống viện cho nó khám cái mặt nó bị dị ứng này. Đấy, tí nữa lên cái anh lái xe cái anh đưa đi nhá. Bây giờ là mấy anh em đi bắt ong. Thế bố là đi rồi đúng không? Bố với cả chồng đúng không? Đấy. Nó bị dị ứng. Con sâu. Cho cái bánh mì ăn cho đỡ ngứa nhé. Này chủ tịch trang bị ấy. Bé là Cái này mua thuốc phải đi xuống kia người ta cây thuốc bác sĩ kê cho dị ứng ấy uống. Nó mới hết được, không tí nó lan ra đấy, khổ thân thế. Mọng hết cả mắt to. Mình lo mình lấy một. Được rồi, xong để tí nữa bác đưa xuống khám nhá. Vâng ạ. Ở nhà tí đi khám nhá. Đi. Đấy, Toàn tí lên sau, hiểu không? Vâng. Đi, bây giờ thì anh em mình lên. Mình sẽ đi cùng xe với cả thanh niên này, em ngồi trên ô tô đi. Này, alo à? Vâng. Đấy, alo, số 6 nha. Anh ơi, mày thanh niên trẻ khỏe mày đi bộ đi. Từ từ, chú là người lớn tuổi rồi. Mày quá có lâu không rồi anh em mà đi bộ mệt lắm. Đi bộ nó có nhiều con vắt này. Đi đây không có, đi giấy mới có đâu. Con vắt là nó người đi qua nó nhảy lên à? Mùi người nó nhảy lên luôn. Nè à? Anh em ở trên này đi chuyên nghiệp chứ như anh em mình là chịu chết. Anh em đây nó đi cứ vù vù. Chào anh ơi. Đây là lý do tại sao mà phải năng tập thể dục anh em ạ. Chứ mỗi mùa ong mà trèo đèo lội suối. Ôi ôi. Anh em chuẩn bị hết rồi.
anh em cho mấy cái màn ra phát. Tôi là phải nhờ anh em căng cho cái màn này, lát nữa tôi sẽ ngồi ở phía trong. Tiến ơi, mày phải làm cho anh, đây là có 4 cái màn, phải làm 2 ô nhá. Đấy, cho an toàn chứ sợ lắm, mẹ nó đốt lần trước nó đốt đầu lắm. Đấy, đây là A Lâu này, A của A Dế, A Báo, đấy, và toàn những anh em người đồng bào ở trên này. A Tuyên. Ui em ơi, em mặc cái này ok đấy, nó sẽ không đốt vào mặt. Đây này, anh ơi, mặc cái này nhá, tí em còn một lớp khẩu trang nữa như này này, em đeo này lên, nó đỡ mắt mũi của em nhá. Tưởng đây cũng là bóng cây các thứ đó. Em cẩn thận đấy. Đây là anh em đang làm công tác gọi là bảo hộ. Đấy. Anh có cái bộ này nó có cái quạt đây luôn không? Nó phải có quạt chứ. Của ai? Chơi quả băng dính như thế là để phòng vắt hay là phòng ong đấy? Phòng ong à? Thế tí anh quấn cho em phát để đỡ con vắt con nào. Ông chơi vào đây được. Thế à? Đúng rồi. Quấn nhanh em còn lái anh. Mưa ẩn đi. Anh quấn cho em với. Luôn đã cậu nó hết rồi nha. Thôi thế thôi. Anh quấn chắc chắn. Đã cậu nó hết rồi. Tí còn không gỡ được kìa. Đây là quạt này. Quạt để Khô thử hả? tránh nóng này. Tiến này cũng đang quạt kiếc lên. Đúng rồi, lúc nói nhau nói. Mình anh một cái màn ở đây, một cái màn ở trên này. Một người mắt màn đi. Mày mắc màn đi, làm hộp sữa. Đang chuẩn bị lên này này. Ôi bình tĩnh đi, mày phải chết rồi, mày không mắc màn anh không dễ chơi đâu kìa. Lắp cái kia trước. Không. Thế không mặc cái thôi à? Không còn đội cái gì à? Chủ tịch cũng cuốn kiếc cũng cẩn thận lắm, tránh con ong nó chui vào. Em phải bóp chặt cái đấy vào. Ôi cái mồm này vướng này là không cắn được, anh cho miệng dao anh ạ. Cắn qua lưới luôn rồi. Chơi quá luôn rồi. Nó chui vào là nó không biết ra đâu, không biết mình đâu, nó chỉ biết chui ra. Anh Quân à, anh Quân phải ở trong màn đấy, không là anh Quân không chạy ở đâu đấy. Anh Quân về đây đấy. Ở đây bảo vệ nhá. Mình làm màn cả ở phía trên kia nữa đúng không? Đây anh buộc anh vào đây. Đây Nó bay này có khi nó phải cả ngày nó mới đi đấy. Không. Tí mình có mật đây là không sợ mấy anh ạ. Xong thì nó lại quay lại. Không, mình có mật đây thì nó mùi mờ đấy thì nó hơi đi lấy mật hơn, nó không đi tìm mình nữa. Ít con đó. Nó nào tìm mình ấy. Cái đấy là cái bộ này nhìn an toàn nhỉ? Nhưng mà cái này sắt mà, kiểu cái bớt phở à? Cái bớt phở ấy. Anh em tự chế à? Với cả mình hay lọc kiểu tôm cua các thứ đây này, lọc qua này. Lọc mật lọc các thứ ấy. Mật lọc cũng lọc qua đây được luôn. Giờ mình cũng phải quấn cho nó cẩn thận. Tưởng quần anh dày như này rồi còn gì. Quấn chặt vào. Của ơi, cái tổ ong này là mình phát hiện là ra được lâu chưa? Giữ này em lấy dao, giữ này. Hả? Nó năn này hay năn nầu nó xuất hiện vào tháng 3, tháng 2. Xuất hiện vào đầu tháng 1. Thế à? Tập trung nhiều nhất là tháng 3, tháng 4. Thế là bà con là cùng nhau là bà con là cùng nhau là bảo vệ. Sau đó thì cuối vụ như này bắt đầu khai thác đúng không? Làm vòng nữa. Để cho luôn đấy độ qua giờ. Cho luôn liang cả một qua. Nhưng mà Lâu rồi, anh thấy quả thắt lưng của chú hơi uy tín đấy. Đây anh em này, chim cò cẩn thận lên nó bay mẹ đi. Thắt lưng này bằng cái gì kia? Bằng cái lạt à?
Bùng thôi. Này, có cần lấy cái này bịt chỗ đấy vào không? 2 găng tay à? 2 găng tay à? Mình cần 1 găng nhỉ? Hay mình ở trong màn có cần không? Anh trong màn thì không cần anh ạ, nóng lắm. Thế à? Ok. Đây nha các bạn nhé, lên là anh em có đầy đủ đồ nghề này, rồi thiết bị an toàn nhé. Đó. Đấy. Anh này có quần... Còn thắt lưng đấy. Ôi lồng còn 2 quần nữa anh. Con lại cả quần bên trong cái này 4 quần rồi. Đây, mình đi ra gần chỗ cái cây đi. Bây giờ là đang tất cả là trước giờ cờ các bạn nhé. Cơm nước là đang chuẩn bị mang sẵn đi đây rồi. Tí nữa là chỉ có chiến luôn thôi. Đây, gốc cây rất là to luôn. Đó. Màn ở đâu? Một cái dưới gốc, một cái trên này anh. Đây anh em này, đây là một cây si cổ thụ. Anh em đã bố trí màn ở trên này rồi. Tôi có lẽ là mò lên trên này. Thoáng hơn không anh? Tôi đang ở trong màn này anh em ạ. Đấy, và anh em mình đang bắt đầu tiến hành lên rồi. Các bạn ạ. Ở trong lớp màn này nó hơi mờ mờ. Anh em hết sức thông cảm. Rồi anh em kia nó đứng ở gốc cây luôn anh em ạ. Quyến bên này không chặt cái cành này. Đẹp qua màn này, không thấy cái gì luôn. Đấy, bắt đầu nó đang đấy, anh em đừng để nó chui vào nha, của bọn này nó chui kinh lắm ấy. Em lấy cái con dao em cho đất vào đi, cho đất nó đè lên cái chân màn ấy. Gian nan kiếm được ổ mật, mình đang ở trong màn. Phải nói hôm nay anh em cho cái ý tưởng mua màn thực sự là rất là sáng suốt luôn. Chứ nếu có phải ngồi trong màn thì nếu không thì không thể nào mà quay nổi, vì đây nó hàng triệu con nong chứ không phải là này, là giống như một cuộc chiến hơn đấy. Ở ngoài là đang rất là nhiều rồi anh em nhé. Mày phải để ý nhá, con nào nó bò phát là xử luôn. Nó đốt anh nhiều quá rồi, đốt 2 tay này kín hết rồi. Ông đốt mình nhiều quá rồi, khả năng mình đi xuống rồi. Sao lại chán? Đây, lấy hết cả đây. Sao rút được? Lúa cha giống theo. Hả? Lúa cha giống theo. Kêu ạ, thằng này ngồi ở trong màn nó bị đốt này. Cả ngòi. Nhưng mà nó rút ra đi. Quay Thấy cái ngòi chưa? Có thấy cái ngòi. Rồi, Đây, rút ra. mày rút đi. Đây. Đâu nhỉ? Nhanh lắm nữa, con vượt hò đó phát. Trứng má rồi. Đây, đốt trứng. Đeo thêm găng vào. Bảo nó kéo găng lên. Tiến ơi.
Tiến ơi. Ok. Đèn đến hệ mặt trời này. Ngồi ở trong màn nó vẫn còn bị ong đốt. Nó mặt hơi dính dính vào cái màn, con nào đốt luôn. Đây, còn Tiến đang tiếp nước nữa cả cho anh em tôi. Đấy. Cái gì đấy? Ong à? Em vừa bắt được một củ mật xuống luôn này. Thế à? Vâng. Ui, nhưng mà nó có đốt đấy. Có đấy. Vâng. Nói cứ để đấy để mày đi khác đi, tí vào anh lấy vào. Tí lấy vào. Sợ. Đẳng cấp không? Ừ. Đây, anh em tôi không có cái gì cả. Mày dí vào đây. Cho anh dí nhờ cái. Lấy nguyên cái tổ này để ăn đi. Cho này. Được khoảng bao cân? Tầm 7 cân. Mấy cái con này nó có đốt không? Không sao đâu, cái này nó ướt hết rồi, dính hết. Hả? Nó dính hết đấy rồi. Nó dính mặt á? Dính mặt rồi, con không bay nổi mà. Mỗi buổi sáng các bạn muốn ăn healthy đó, làm cái bánh mì chấm với mật ong, nhá. Không là làm ly mật ong pha với cả nó nước ấm à, đẳng cấp luôn. Này không phải là mật ong chấm sữa mà mật ong chấm mật. À, bánh mì chấm mật nhỉ. Anh là người dân tộc gì? Em người Dao. Người Dao. Dạ. Dao đỏ đúng không? Vâng. Dao đỏ như Sapa ấy. Đông nhất ấy. Đấy. Ngon. Nó là dính nhiều mật vào nhỉ? Nếu nhiều mật nó không bay được, nó ướt cánh ấy. Nó bít vào. Này nó còn là nhị. Này phần hoa đây này. Ngon thật đấy. Sướng. Mật ong đầu mùa nó thơm, không phải nó quánh nhỉ. Ban đông nha, anh em nhớ rồi, đòi trời nắng chang chang, trời mưa phát hỏng ngay, ong mật một thời gian là chua. Mà anh em có hỏi mình là anh Hải ơi, mật có đóng đường hay không, thì sau bao nhiêu năm phân phối mật cho bà con ấy, thì chia sẻ thật với anh em, mật này để lâu nhé, có đóng đường. Đó. 1 năm, 2 năm, 3 năm nhỉ. Nhưng càng lâu càng đóng. Nhưng mà có Nó gọi là kết tủa. Kết tủa thôi. Nó chỉ kết tủa một phần thôi, nó không là kết tủa được hết. Mà có tổ thì 5-6 năm không sao. Còn theo nguồn hoa, nguồn cây và nguồn hoa.
Bố đi con long nó bay ra con rốt bảo mạ. Ngon mát nhau. Sướng. Ông kia ông đang bắt tổ bên kia. Tổ bé. Tổ đấy mình không quay được, nó lấp sau kia. Lúc lên dễ em lúc xuống khó mất nhỉ. Đấy các bạn ạ, đi bắt ong á, trời nó phải nắng như này, mật nó mới chất lượng mật nó mới tốt, nó mới quánh lại. Chứ còn nếu mà đi bắt ong mà gặp trời mưa, mật nó làm sao? Trời mưa thì có cái nước mưa nó pha với mật là nhiều khi nó loãng mật hơn. Nó bị chua. Bị chua mật. Nào trời nắng đẹp. Em ơi, flycam làm sao đây? Ông nói chết nhiều quá, nó bị overload nó rớt luôn rồi anh ơi. Ông bu nhiều quá, motor nó không chạy nổi. Lại một con flycam nó ra đi anh em ạ, hơn 100 triệu con flycam. Đấy anh em ạ, nó rủi ro cao lắm. Làm sao nó có những hình ảnh đẹp cho các bác. Để các bác yêu quý mỗi người ủng hộ mình chút mật nhé. Tiến ơi, đi tìm flycam đi em ơi. Thằng em vừa bay flycam ấy nó bị rớt, bây giờ anh em chúng mình đang đi tìm lại cái flycam này anh em ơi. Đây này, nhìn thằng em này nó khổ thân chưa. Đây, một vị đây nha. Ông nó dữ quá mọi người ạ. Ông dữ quá. Anh em mình đang đi đấy. Rộng lắm cả con ạ. Rừng toàn bên trái à? Rồi chút qua chỗ hẻm này đấy em ạ. Đây này. Chút mỗi đường này thôi. Đi qua hẻm bé này nhá. Không quên mất mang dao. Đi. Có khói không? Đi không ở đây được rồi. Đi lên đi em ơi, đi lên không khói không lại được đâu. Khói không lại được, đi em, chạy. Khói không lại được, đi. Anh đâu nhanh nhá. Nhanh em ơi. Ông lại đuổi rồi nhà con. Anh em mình hôm nay chạy 5 lần rồi. Nó hướng bên này này. Rồi, lên đây để anh mặc bộ đồ anh xuống bắt. Anh lấy luôn. Như nào, flycam làm sao đấy? Dạ. Lúc bọn chị gọi này mà gọi lại bọn em ấy tài không thấy. À lúc đấy là bọn em bị hẳn một đàn ong nhiều lắm, đông lắm chị ạ. Nó đuổi bọn em chạy không kịp nói đâu. Không nói được chị ạ. Vừa chạy vừa nói với chị nên là không kịp nói rõ. Chị lại tưởng bọn mày vứt cái đàm đi, cứ gọi alo không thấy đâu anh Hải. Vâng, lúc đấy bọn em đang chạy tít quá rồi chị ạ. Lúc đấy là cởi áo bảo hộ ra rồi à? Dạ. Lúc đấy là không mặc áo bảo hộ Đúng à? rồi, em vừa cởi áo bảo hộ ra thì hàng đàn đâu đấy nó kéo đến này, nó đuổi theo hai đứa em mà. Thế là không bọn em chạy một mạch luôn. Thế bây giờ em đang cầm cục sạc dự phòng rồi đúng không? Vâng, em vừa lấy mãi mới lấy được chị ạ. Thế đâu rồi, đưa lên cho anh Hải đi. Bây giờ em mang lên trên kia cho anh đấy. Đây em cầm đàm các thứ đi, lúc anh Hải anh cầm gọi cho em này. Vâng, anh đưa đàm cho bạn này. Cậu uống nước, các đứa cầm nước không? Vâng ạ, đây, tí nữa chị ạ. Anh em mình lại bắt đầu ra đi tìm người tiếp đây anh em ạ. Xem hướng đâu? Hướng đoạn nào em ơi? Đây. Sang bên này à? Đi trên này nhá, đi trên này. Dưới này, dưới này. Dưới kia. Sắp đến chưa? Đây, tới rồi đây. Đây à? Đây. À, thế thì tít thứ này thôi. Cứ đi kéo đây thôi nhỉ? Không. Ở đây. Nó chỉ mũi tên từ đây á? Ở đây. Thì anh tìm Hả? Anh tìm trên cổng cây ở thứ có không?
ơi. Ôi nó bị sao không? Anh cũng không biết nữa. Ui gãy mất một cánh đây này em ơi. Mất một cánh rồi. Trời ơi gãy hẳn như này cơ mà. Tàn tụa chưa, te tua hết chưa, gãy hẳn rồi. Đây này gãy hẳn như này luôn rồi. Đấy. Các bạn nhìn thấy chưa? Ong đấy. Hơn 100 triệu. Rồi rồi mất quả pin rồi em ơi. Mất con pin rồi. Cái pin nó rớt đây như này. Ôi, sợ lắm. Một năm không biết rơi bao nhiêu con flyga. Đâu rồi, cục pin đã tìm được rồi à? Nữa là gần đấy em ạ. May quá. Nhưng mà gãy mất một cánh rồi, buồn thế nhỉ. Mình vẫn còn một con dự phòng mà. Vẫn còn một cánh dự phòng. Đây các bạn ạ, anh em chịu hy sinh để quay những thước phim gửi các bác. Đây quay rồi, nó cũng nó về nhiều quá. Đây này, anh em. Ui kìa, cẩn thận. Bị kín vào đi. Từ. Bị kín vào. Đấy. Tay phát là bầu sợ thật đấy. À này tí sưng tròn vo này. Hả? Tí đấy sưng tròn vo mà tay ấy. Này nhìn kiểu thanh niên có máu này. Ừ. Thanh niên này họ nhỏ nhất hệ mặt trời kia mà. Tôi ở phía trong này không à. Đây. Tôi phải đội như này cho nó chắc em hiểu không? Cái tụi bay vù ngoài sợ quá. Cứ bình tĩnh. Đừng thật hồn ác thần tính thế. Nhìn đang ở trong màn cơ mà. Đấy anh em đang cắt kìa. Úi giời, đổ hết cái ong già đi nhá. Đúng rồi, anh em làm rất cẩn thận luôn các bạn ạ. Phải bỏ hết ong già đi, để ong già nó sẽ bị chua như vậy. Đó. Và cái xô kia thì bên mình sẽ cắt vào túi ni lông. Đấy, sau đó thì à không, như cái tổ này sẽ cắt trực tiếp vào cái thùng luôn. Tổ cái dày mình to. Quá dày, chắc không là nó to quá. Không có cái túi nào vừa cái tổ này. Anh em thấy không? Ở đây là tổ nào bắt đầu cứ khai thác đến tổ nào là tổ đấy nó bắt đầu mới tua tủa nó chia ra. Bị tay nhá. Đấy, nó đang chui vào kìa. Một con chui vào rồi. Thôi kìa. Đấy. Đập luôn. Để ý nha. Vào chưa? Chưa. Nó bay ra rồi. Ui, một con này để chuẩn bị phi vào kìa. Đi vào luôn. Một con đâu rồi? Đâu rồi? Đi thôi. Có một con trong này thôi. Đâu? Cẩn thận là vỡ trận địa. Bình tĩnh. Anh em bình tĩnh nha. Mẹ quả này mà sập quả màn ra là hỏng hình luôn. Vào luôn. Dành tay đấy, không là 3 con đấy là Nó vẫn lách được, nó chui vào sợ thật. Sai lầm cái anh em mình nó là ăn mật của nó, hiểu chưa? bị đốt đây này, bị đốt thôi. À bị đốt là nó khắc phi vào đúng không? Khắc phi vào luôn. Có mùi của nó ấy. Phát vào mặt, phát vào tay này, sưng dần này, nhìn này đỏ này. Nốt đây. Đây. Nốt đây này, tí nữa là cái tay là tròn vo mà. Anh bị đốt một phát rồi. Vào stream. Chủ tịch đang ngồi ở phía dưới. Nhưng mà giờ này chủ tịch chắc bía bố nó chạy ra ngoài. Giờ chạy ra là đốt cho mình nhấc người. Anh ơi, anh cứ đứng ngẩng lên soi cái gì ấy? Xem nó là thế nào. Xem là thế nào là như nào? Nó thả xuống chưa? Nó thả xuống là khắc gọi chứ. Không thay gì được. Anh đã trèo lên cây đấy là làm chưa?
Chưa. Chỉ đứng ở dưới là đi kéo mật về đây à? Đấy. Anh bị ong đốt lần nào chưa? Chưa chưa. Cái này bảo hộ chắc chắn thế. Cây này bắt từ lần chưa có xong không? Có. Sao không đông người lên? Không nông gì, nó sợ đút. Hả? Nó sợ đút nhiều nhiều, nó sợ Đút ấy. hay đốt ạ? À. Em tiến là tình hình bắt như này khoảng bao lâu thì xong? Về cái tiến độ như này này. Này á. Không ai thấy đâu, mặc kín đấy. Kìa, sao hả? Tầm mấy giờ tối không? Tầm 4 giờ sáng. 4 giờ 5 giờ. Chắc phải 4-5 giờ. Thế này mà tí nữa mình mà 4-5 giờ là xong hết rồi chị ơi. 4-5 giờ xong hết á. Vâng. Thế này mà mình mà buồn tè thì chị chết không dám ra ngoài đi tè lên. Ở đây cả ngày nhịn nhịn tè luôn. Đấy, đây là một vàng này cơ mà. Đây đặt vào nhau luôn. Vâng, đây. Vâng, giữ cái bầu này về khách như thích này chị ạ. Anh em mình bây giờ đang chuẩn bị xuống để nghỉ trưa các bạn ạ. Đó. Anh em đang bắt đầu xuống rồi. Giờ thì làm sao để đi về được cũng là vấn đề đây. Ủa, lên. Anh mặc vào đi, anh chặt cái này ra Tim. thoải mái rồi. Tìm được flycam chưa? Tìm được rồi anh ơi. May quá. Đi, cứ để ngoài đấy đi. Để ngoài đi. Đâu? Nó vẫn đuổi theo em à? Em đi em đi dẫn con ong đi ra chỗ kia chơi đi. Một con nó vào. Đập chết luôn. Xem con dao nó để này tí chạy lại vấp ngã bây giờ. Để cho bao đi. Đâu giờ cho xem một flycam cái này. Gãy rồi. Hả? Cho ít cái này à? Gãy càng à? À thế thiệt hại nặng thế như này. Quá thiệt hại nặng luôn. May quá cái mũ nó chưa gãy. Ui dồi ôi. Anh em thấy không? Thiệt hại rất là nặng luôn. Con flycam đã lên đường. Đó, nhưng mà giờ tôi không dám sờ con flycam này. Sợ nó có mùi nước đái ấy. Ui ôi, nhiều lắm ở ngoài này. Ui nó lao về luôn. Bây giờ mình sẽ đi. Hả? Ui nhiều lắm. Anh cứ đi bình thường thôi anh ạ, nó không đốt đâu. Giờ mang cơm cho anh em á. Đấy ở gùi kia anh xem đi. Anh thấy có kem mà. Nhưng anh em lấy cơm chưa? Em thì chưa, anh đưa em một suất với cả có kem ở đấy anh cầm. Đây này anh em ăn trước đi. Cầm một trong ấy. Này. À cứ đi bình thường nó không cắn đâu. Anh cứ đi bình thường thôi. Ong nó hút kín máy quay. Anh đặt mùi nào? Ừ. Bọn em là Cái này là Đi. Tình hình anh em như đấy sao có đồ ăn chưa? Hả? Nào mở ra cho đi vào ấy. Vào đi. Có đồ ăn bên kia rồi. một số. Cúi xuống, hất vào. Ok rồi. Với con đã to là lông đúng là Không ai sang lấy đồ ăn à? Chưa. Anh sang lấy đi. tông kia là lúa hả giờ? Đâu cái lúa mua à? Thoải mái mua à? Mới giờ là chín ạ. Ngồi nghỉ ngơi nhưng mà phải nói thực sự là tổ ong này nó quá dữ luôn. Em đi khai thác rất nhiều ong rồi nhưng mà em chưa thấy cái tổ nào nó dữ như cái tổ này. Dữ thật đấy. Mà tổ này là phát hiện được bao nhiêu năm rồi? Chắc là cái cây này chắc phải mấy chục năm, trăm năm nữa nhỉ? Cây này rồi thì lấy mình viết lên nó khác có cây như thế này rồi. Năm nay bao tuổi rồi? 43 tuổi. 43 tuổi. Em gần 40.
Đi ở đây là trên rừng, đâm ra là không Anh Hải ơi, bảo anh đấy mang lại cho em một quần giấy ướt ở trong gùi nhá. Bên đấy em để 2 quận nhưng mà chưa lấy ra quận nào. thôi tí nữa cần gì cuộn. Thôi để anh em ăn đã, giấy ướt thì tí nữa. Đi ong nguy hiểm. Rồi anh em nghỉ ngơi ăn đi nhỉ. Này quạt cho mát tí đi. Này. Dự kiến là cái tổ này là mình cây này mình thu khoảng bao nhiêu tấn mật hay bao nhiêu tạ? Này nhưng mà như năm nay thì chắc thu hết về tầm 5 tạ. 5 tạ rồi. Thì là được mùa hay là mất mùa? Có được không? Khá Bình thường rồi. Bình thường. Thôi anh em tranh thủ ăn cơm đi. Đấy, anh em hậu cần thì đã rang cơm rồi. Đấy, rồi đây bỏ ra đi. Anh em Đồ bảo hộ anh em chi chít ong. hả? Đâu? Ngoài ong. Đây là cái ấy nó đây à? Vâng. Cái cái đít nó đúng không? Hay là gọi cái gì nhỉ? Cái này là gọi là cái tiếng mình thì mình biết. tiếng mình không biết à? Tiếng mình thì mình biết. Nhưng mà cái này thì thu mấy ngày thì xong? Mai xong anh ạ. 2 ngày nhỉ? 2 ngày là xong. Cái năm đầu tiên á, cái năm đầu tiên này mình chưa có cái trình độ bắt ong thì mình không cần mặc cái áo này, vì đi cái mũ bảo hiểm này với mà cái áo rét như cái áo về đấy thôi. Ừ. Nó đốt cho chui vào chiều lên trên này nó với bay xuống nó đốt cho, vừa rồi thì lái tay thì cái này mình chạy từ đây đến cái đường xe kia, mình để xe máy trên đấy Phi xe. phi xe lên đến cái trên bảng cũ kia, qua lại về đây đến đổ kia mình. Ông này đuổi kinh đá. Ông này nó mà đốt một lần là nó đuổi. Nó đuổi đi 2-3 cây số cũng đuổi, nhưng mà mình cứ chạy từ từ ấy. Ừ. Cái ông này Cũng sợ đâu, về chưa mát thôi, không mình phải một bát thôi. À thế à? cái ông này nhá, nếu mà nó đã đốt một phát rồi mình chạy thì phải có lửa thôi, không có lửa không có nước thì không có xe ở đường thì khó chạy lắm đấy. Ừ. Ok, mà cho cái kia xuống đi kìa. Nó vào rồi. Mà đang đóng không? Trả là tấn nha. Gì sang bên này, gì sang bên này. Ra được đâu. Mới được. Rồi. Cái khăn này thành khăn nóng luôn này. Thức ăn đó này. Thức ăn á. Ui anh em này. Nhìn này. Mặt mình này. Cơn nhiều lắm rồi. Cái đất đấy. Đất ở đây này. Sợ không? Lông nó ra. Chào tao nói giờ. Chào tới thằng biết. Thế là chỉ có 2 người biết trèo đấy à? Còn là 3 người biết trèo à? Được nhưng mà phải ở dưới này không là anh ơi. không có 2 người ở dưới này là cũng không được. 2 người còn trận lắm đấy. Cái tay cho nó gì thế? Nào, yeah. Đồ ăn còn nóng hổi luôn nha anh em nhá. Nóng mà. Nóng hổi luôn này. Cơm mà nóng bỏng luôn đấy. Đi bắt ong này thì ăn uống nó vất vả rồi. Đấy. Này là các anh là nhà cũng ngay gần đây ấy. Nấu ăn mà mang đây. Mấy nhá. Tuần không ai hết đâu, không cho ra đâu. Người một bó đi. Người một bó đi. Này Cần đó một mà. bó đấy đàng hoàng đi. Đàng hoàng như người lớn đi. Nào. Đây tao nói. Dạ ngon á. Anh em ăn. Này nó cân nha. Nào. Cái này Cân nhá. Ở nhà có nhà nào có lợn không? Tối nào xong anh em liên hoan làm con lợn liên hoan. Có. Là anh trai này có. Lợn cắp nách à? Ăn lợn, ăn dê cũng có, ăn lợn cũng có. Ăn lợn có gì cũng có à? Ok đây nhỉ.
Nào. Cái này nó cao khoảng bao nhiêu mét? Cái này. Cái này á? Ừ. 70 mét. 70 mét à? À, bởi cái anh này. Đo theo dây. 70 thì cái chú cũng thật thằng này nhá. Đúng rồi. Không tránh cái chú kìm chiều đấy. Thực ra là bây giờ nó không phá tổ nó cũng bớt rồi đấy nhỉ. Nên ai mà chưa bị đốt ấy thì cứ đi lại bình thường thôi đúng không? Đúng rồi. Nếu mà ai chưa bị đốt bây giờ đi bình thường không sao cả. Người không đi phá nó thì nó không chả đút đâu mà. Nha. Thằng đi phá tủ nó thì nó chơi mình thôi. Quay anh nói chuyện. Quay đi vào anh ấy chứ. Đi về từ từ á. À. Mình cũng là thế này. Nó đứng đó. À. Nhưng vẫn phải giữ này đi từ từ thế này, đúng cả nhiều con này không đút. À, kinh nghiệm đúng không? Nó bay vào là ông đánh một phát thì là chơi ngay. Bay là ăn với bay lấy tay với thế nào nào. À. Đi về ăn thì từ từ và Thế là anh em kinh nghiệm nhá. Hôm nay anh xem em đi em gõ đúng 3 phát thôi nó xuống luôn đấy. À. Mà anh em này làm chỉ biết khai thác ong rồi chứ anh em mà không biết quay phim là khá hay không? Rồi con phải may tìm được á, không mất coi dần. Mà sửa chắc tốn bữa. tưởng là cái gì rơi Sao đó không biết nữa, thằng dưa chứ Hết cái này cả. Sao? Ong nó đốt nhiều quá. Không. Ong nó đốt con flycam á. Nè, cái cánh quạt nó chém, con ong nó chết thì nó văng vào cái motor á. Ông này ngò rồi, nó to không ngò. cái bữa kia nó bay ông hỏi được không em? Hôm qua ấy. Nó tải hè. Nó có ông qua từ ra bên kia mà. Không. Hôm qua cái con ông này đuổi cái bờ ra từ đây sang bên kia mà. Đường ấy. Lúc đấy là em đi trước này. Thế nào thử em muốn cho là đi dây chồng à? Ôi trời chống thịt cho nó tự kéo. Thế là cái tổ này là nó đã là nhiều ong nhất ở khu vực này chưa? Cái tổ nhiều chưa? Vẫn thua cái tổ hơn trăm tổ kia đúng không? Đúng rồi, vẫn thua. Nhưng mà tổ này thứ hai nhỉ? Đúng số 2. Giờ mà này chỉ có cây này với là cây kia thôi. Cây kia số 1, cây này số 2 thôi. Nhưng mà cho anh là bắt ong ở đây lâu năm rồi thì cái ong ở đây á, nó có đóng mật không? À, nó có đóng đường, nó kết tinh không? Nó kết tinh không? Mình cũng chưa để lâu không biết được, chưa biết được. Nhưng mà mình cũng chưa để bao giờ. Mình phải để muốn ăn. Anh em đi bắt về thì anh em thường bán luôn. Vâng. Nhưng mà mật ong rừng là có kết tinh đúng không? Có. Đấy. Bởi vì rất là quan trọng cái nào. Khi các bạn cứ nói nào. Mật ong kết tinh là mật ong giả với nọ kia, nhưng mà mình không biết là cái loại giả nó như thế nào. Nhưng mật ong khói là có kết tinh các bạn nhé. Nếu mà ong mật thì cái mà mình mang về để nó bị đông như thế với là chính, với là chuẩn. Đúng không? Đúng rồi. Mật kết tinh mới là chuẩn. Đấy. Mà mật mà không kết tinh là em nghĩ là Có không nước chuẩn. ấy. Đấy. Nước là nước là nó không bao giờ nước ra là nó không bao giờ kết tinh. Đấy, đúng không? Kinh nghiệm anh em đi rừng là như thế. Người ta bảo là kết tinh là mật giả, nhưng mà không phải mật kết tinh mới là mật thật. Một kết tinh là nhưng mà cây này thì thường là mình phải mỗi một năm là mình sẽ khai thác nó hai lượt đúng không? Đúng rồi, 2 lần. Tháng mấy? Giữa tháng 4 với là giữa tháng 5. Giữa tháng 5. Mình cắt nhưng mà mình vẫn để lại phần nhộng đúng không? Như là phần nhộng nó vẫn sinh tồn được. Mà hàng năm ấy quân nó bắt đầu mới lớn, chứ nếu mà mình mà bỏ đi thì là vài năm là nó sẽ bị hỏng làn.
phút thôi Cứ để thế thì nó lâu nào nó cũng đa phát phát triển ra nhiều. một phát từ thành thịnh tao chỉ chuyện đọc phải hàm mua ít xăm mỗi Với lại là cái đặc biệt mình phát hiện thấy ở đây là anh em ít hầu như là không dùng khói. Đấy, chứ như nơi khác là họ đốt khói loạn xạ lên mà có thể là sẽ gây cháy rừng các kiểu, nhưng ở đây lại không hay cái chỗ đấy. nguy hiểm đấy là cái cháy rừng đấy. Không cho cháy đâu. Thế à? Cháy rừng này mệt đấy. Đi tù anh à? Tù ấy. Đúng rồi. Đi tù thì không sợ người ta như thế là lần sau là mình đi bắt là họ không cho mình bắt đâu. Đúng rồi. Nó chỉ trả tiền nhiều quá cái rừng này. Hiểu không? Đây là 4 anh em là anh em hết à? Đây ba anh Ba em. là Ba anh này là ba anh em ruột. Anh là sinh năm 80 à? 3. Anh sinh năm 83 á? Thế anh sinh năm bao nhiêu? 89. À, 83 là tuổi hợi, 89 là tuổi gì nhỉ? Kỵ à? À đâu? Dần thân tỵ hợi. Không nhớ. Em là bao nhiêu? 94. 94. Còn anh này? 84. 84, chuột. Không. 84 là năng chuột à? Ừ. Thế nó đi nhanh như con chuột đấy. Nó đi thì nó đi suốt, chỗ nào cũng đi được. Ngoài cây Nếu mà con chuột thì nó biết chiều cay đấy mà em nó không chiều được cay. anh em bảo con chuột nó chưa biết trồng cây, nhưng mà ông ấy không phải là chuột, không biết trồng cây. Thế em là sinh năm bao nhiêu? Em sinh năm 86. Đó thì cách đây cách nhau có 3 tuổi. Ừ. Bây giờ rồi đây có bây giờ thì ông nội hết rồi. Có 3 cháu, có 4 cháu rồi. À, anh là ông ngoại ông nội rồi. Cháu ông nội. Anh là người Mông đúng không? Người Mông. Ừ. Từ năm 2022. À. 2022. Lên sức. Anh đi cùng mấy thằng cán bộ trên tỉnh thể dục thể thao kia đấy, đi thao qua thành phố Hồ Chí Minh. À thế à? Được đi thành phố Hồ Chí Minh rồi à? Ôi, thế là anh hơi bị VIP vào đấy. À đi máy bay luôn. Đi máy bay luôn. Ayo. Bình thường tưởng cứ hay trèo cây mới được ở trên máy bay chứ bây giờ hóa ra là được đi máy bay thật rồi. Là cái tuổi kia là nó là 55 tuổi rồi. Đấy con đầu của nó là có hầu lớp 9 rồi. Là em đi trước. Là có một thằng người Thái nó đi sau, nó kể nó bảo là chị ơi, sao mà chị già thế mà con còn hầu lớp 9. Của đây thằng của thì năm 83 nó bây giờ nó thành ông ngoại rồi. Chị nó bảo của dừng lại thế nào cho chị hỏi tí nào. Không, nhưng mà các anh ở đây mà ở trên rừng như này mà được đi máy bay là oách lắm đấy các bạn ạ. Đội này chắc chưa đúng không? Có ai được đi chưa? Đấy, 3 ngày chưa đi à? Cái này đi thôi. Anh như này chỉ thấy ở điểm biên thôi. Ha. Ngồi ngó xem thôi. Đây là đi thành phố Hồ Chí Minh này, đi Cao Bằng, đi Phú Thọ, Hà Giang, Lào Cai, chỗ nào tỉnh nào đi hết. Em thì cũng đi rồi, Lào Cai bên Lào cũng đi rồi. Mấy tháng bên đấy rồi, Lào Cai. Đánh cù ấy. Em không biết đánh cù không? Đánh tù lu, đánh cù không? Không. À, anh đi Lào Cai mà đi sang tận Lào luôn. Đi thi đấu. Mà anh là mấy đứa con? 6 đứa. Cái nào 6 đứa con? Mấy trai? 3 trai 3 gái. 3 trai 3 gái. Thế còn là Tráng Sĩ này? 4. Em 4. 1 trai 3 gái. 1 trai 3 gái à? Em là đâu? Em 4 nữa. Cũng 4 nữa. Thế còn anh là mấy? 6 đứa con trai. 6 đứa con trai. Chưa có đứa con gái nào à? Con chuột này nó chạy nhanh quá, không có con gái. Con chuột này chạy nhanh quá. Mà ông ngạch nói của dê mà 6 thằng đàn ông mà đâu đất ở kia đâu. 6 con trai nữa, mình muốn đi mua một con gái về nuôi ấy. Em là 2 con trai 1 con gái. Ôi nhưng mà phải nói không phải là mê tín đâu anh em ạ, nhưng mà lên đồi này đi để trèo đồi này mà ăn cơm ngon tất đấy. Mà không có cái gì đâu. Đấy.
Đứa cháu với mình đi tìm ông. Đứa cháu lấy ít man đi thôi, man luộc đi thôi. Chú ơi, ăn ở nhà không ngon đâu, ăn rừng này ngon lắm. Ăn đi. Mà tôi nhìn hình như mà sai sai sao nhỉ? Ở chỗ này góc này nhiều ong á, phía trong này. Nè. Không đi phá. Trong màn đấy. Trong màn nhiều à. Nếu mà con này là nó không ra nữa, nó chỉ bây giờ tìm nó đường không đốt ra đâu. Nó không tìm mình không, nó đi tìm đường ra thôi. À thế à? Là con ong bây giờ tìm đường ra thôi đúng không? Đấy con đi phá nó cũng bay nhiều rồi. Thế à? Máy ra ở ngoài không sợ. Thế tối nay là bố trí bảo anh em là làm cái gì để anh em mình về tối là vẫn về bản thôi đúng không? Chứ không ngủ ở đây đâu nhỉ? Không phải trông đâu đúng không? Ăn bộ rất giỏi rồi. Cái cây này là anh em là biết cây của là bố anh em rồi đúng không? Là năm nào cũng thu. Đây là anh em thu xong rồi chia đều tiền cho mọi người. Đây bố anh em. Rất hay. Cứ tháng 2 là tháng 1 tháng 2 là nó về ở, nó mới về ở đấy. Bây giờ là bắt một lần, cuối tháng này bắt một lần nữa là nó đi hết, chả biết nó đi đâu. À ha. Sang tháng 1 tháng 2 là nó lại về, nó di cư đấy. Đấy. Ông này di cư đi. Có năm tháng 10 cũng về mà anh. Thế à? Nó cháy ở đây là ong cháy mùa đúng không? Ông bay hết cả buổi sáng luôn, nay ông mệt nghỉ thôi. Không bay nữa rồi. Tí mang đi phá lại thì lại anh em biết không biết là anh em có nghe kỹ không? Ông kia ông tuổi chuột kia ông bảo gì biết không? Con ong từ sáng là nó bay mệt quá rồi giờ nó không bay nữa. Đó. Chỗ này là một cái tả ly này. Để rơi đến đây thì thôi tới câu chuyện luôn nhỉ? Hả? Phía bên kia nó có tà ly cao này. Yeah. Bên kia nó cao lắm. Thôi bây giờ anh em mình tranh thủ ăn uống nghỉ ngơi các bạn ạ. Đấy rất là kịch tính luôn. Xong buổi sáng lại còn buổi chiều nay và ngày mai nữa. Đó. Nói chung là hành trình rất là gian nan. Các bạn yêu quý thì ủng hộ anh em mình nhé. Mỗi người mấy lít mật, mấy khi có mật chuẩn xịn rừng như này. Anh em nhớ này, mật chuẩn xịn nhá, của bà con. Đó, chứ không phải là hàng nha anh em nhá. Ok. Thôi, giờ thì nghỉ ngơi, chiều tiếp tục quay chia sẻ với anh em. Chào anh em đây, bye bye cái nào. Bye anh em nhá. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bản mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương, nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền đẹp biết bao, ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình đẹp biết bao, chợ tình biên giới Sapa. Em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy, hương nồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn, chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng
trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Từ miền xuôi anh đến với rừng, anh mang theo tình yêu cùng bao mơ ước. Xuyên trần gian chân anh đi qua khắp bạn mường, để hôm nay chúng ta càng thêm yêu mến quê hương. Nơi anh dừng chân từng thước phim văn hóa vùng miền, đẹp biết bao ta luôn tự hào. Cảm ơn anh chàng trai kết nối yêu thương. Đây Lào Cai nơi vùng biên giới hôm nay tìm về, anh cùng em bên chung rượu cần, mình kết duyên trong phiên chợ tình. Đẹp biết bao chợ tình biên giới Sapa, em mời anh ăn miếng thịt to uống bát rượu đầy. Hương đồng say theo em cùng về, tìm đến đây chào duyên hò hẹn, chào đón anh nhà hàng Sapa TV. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Bên nhau người ơi cùng kết giao duyên nghĩa cuộc đời, cùng nắm tay ta giúp đỡ cộng đồng. Cảm ơn anh chàng trai tôi mến yêu. Hôm nay về đây mình uống say ta hát điệu này, từ trái tim như muốn nói bao điều. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai. Cảm ơn anh hờ ai hai, hỏi chàng trai ấy là ai.